ngoài kia. Tại sao cậu lại bắt nạt bạn bè của mình? Từ hôm nay phải chừa ngay thói hư tật xấu ấy đi. Cậy mình có đôi càng to khỏe hả? Ứ rớ là tớ bẻ phân ngay đấy. Từ khi sinh ra đến giờ, cu bể con chưa bao giờ thấy loài...